Thưa quý thính giả, quan hệ kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Australia có rất nhiều tiềm năng để kết nối. Cộng đồng người Việt ở Australia là cầu nối để góp phần thúc đẩy quá trình hợp tác đó ngày một phát triển thông qua những dự án cụ thể. Chương trình khách mời VOV hôm nay mời quý vị cùng phóng viên Hoàng Hướng trò chuyện với Harry Trần, Giám đốc Công ty Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Việt Úc, Phó Chủ tịch kiêm trưởng Ban Đối ngoại và Xúc tiến Thương mại, Hội Doanh nhân người Việt tại Sydney, Australia. Mời quý vị cùng nghe. Chào anh, cảm ơn anh hôm nay đã đến phòng thu của Đài Tiếng nói Việt Nam tham dự chương trình. Anh ở bên đấy rồi cũng theo dõi thị trường thì anh thấy là cái tiềm năng kết nối kinh tế, kết nối con người giữa Việt Nam và Australia, đặc biệt trong thời điểm hiện nay và những năm tiếp theo là gì? Tôi thấy rằng là có rất nhiều các cái điều kiện thuận lợi để hai bên trao đổi nhiều hơn nữa liên quan đến các cái lĩnh vực khác nhau. Vì đứng dưới góc độ là người làm kinh tế thì tôi thấy rằng là cái nền kinh tế giữa hai nước đó là nền kinh tế bổ trợ cho nhau. Một phần là vì cái lý do về múi giờ. Đấy, rồi thời tiết, ví dụ như ở bên Úc là mùa đông thì bên này là mùa hè chẳng hạn. Thế thì những cây cối mà mùa đông ở bên đấy người ta không trồng được, hoặc là cái năng suất nó thấp, nó không được tốt, thì ở Việt Nam lại có thể bổ trợ được vì là mùa hè. Các cái sản phẩm nông sản của Việt Nam có thể xuất sang. Bên cạnh đó thì nước Úc là một nước có cái nền dịch vụ nó khá là phát triển. Ví dụ như dịch vụ về tài chính, ngân hàng, hay là dịch vụ về du lịch, hay là về đào tạo, thì những các cái đó nước Úc có thế mạnh thì có lẽ cũng có thể bổ trợ cho Việt Nam. Bên cạnh đó thì người Việt mình có cái tỷ lệ sinh viên học tập ở bên đấy cũng rất là đông. Và có những anh chị em sau khi học xong thì cũng có điều kiện để ở lại bên Úc làm việc. Thì có một số thì lại quay trở về Việt Nam. Thế thì đây là một cái nguồn nhân lực rất là tốt để cho hai bên kết nối làm việc với nhau. Vì họ đã có ngôn ngữ, họ đã có cái hiểu biết chung giữa hai nước và có những các cái mối quan hệ trong cái thời gian họ học tập và làm việc ở bên Úc. Như anh nói là cái điều kiện để bổ trợ cho nhau đúng không? Dạ. Giữa hai nền kinh tế thì nó có nhiều. Dạ vâng. Nhưng mà làm thế nào để mà thúc đẩy, để kết nối được từ cái kinh tế để tăng cường thúc đẩy giao lưu về con người? Dạ vâng, tôi thấy rằng là đây là một cái câu hỏi rất là hay và tôi cũng đã suy nghĩ nhiều về cái câu hỏi này. Thì tôi thấy rằng là hiện nay nước Úc đang có cái chính sách là đa dạng hóa thị trường. Và họ coi Việt Nam là một trong những các cái thị trường rất là quan trọng của họ. Chính vì vậy mà họ đang xây dựng rất là nhiều các cái chương trình để hướng các cái doanh nghiệp Úc vào thị trường Việt Nam. Do đó nếu như các cái doanh nghiệp của Việt Nam mình mà nắm bắt được cái hướng chủ động của doanh nghiệp Úc, cái hướng chủ động của chính phủ Úc trong cái việc tiếp cận thị trường, thì tôi cho rằng là các cái doanh nghiệp của Việt Nam cũng nên chủ động để tiếp cận họ, chủ động giao lưu với họ, tham gia các sự kiện, rồi là tập hợp thông tin, rồi nghiên cứu thị trường về nước Úc nhiều hơn để có được cái quyết định, có những các cái chính sách nó phù hợp với thị trường. Ngoài cái việc cái vĩ mô như thế thì tôi thấy rằng là các cái doanh nghiệp khi mà đã xác định được là đây là một cơ hội vì họ đang rất muốn làm ăn với mình, thì các doanh nghiệp Việt cũng nên chủ động để qua bên đó thăm thị trường để hiểu chính xác hơn, bên cạnh những các cái nghiên cứu trên giấy tờ. Thì khi mà qua bên đó người thật việc thật thì sẽ có được cái nhìn nó chính xác hơn để đưa ra các cái quyết định. Và đồng thời khi mà đã có được cái nhìn chính xác như vậy rồi thì nên cố gắng dành cái thời gian, dành cái nguồn lực về nhân sự cũng như cái nguồn lực tài chính để làm sao mà biến những các cái cơ hội đó nó thành một cái kế hoạch làm việc cụ thể, cái hướng cụ thể, và có cái nhân sự đủ cái khả năng về tiếng Anh, đủ cái khả năng để làm việc với đối tác nó hiệu quả. Thì tôi cho rằng là đấy là những cái mà doanh nghiệp Việt hiện nay cần phải chuẩn bị. Bên cạnh đó thì cũng những các cái đầu mối như thể là đại sứ quán hay tổng lãnh sự hay thương vụ, rồi bản thân tôi khi đang làm phó chủ tịch kiêm trưởng ban đối ngoại và xúc tiến thương mại của Hội Doanh nhân người Việt tại thành phố Sydney, thì thông qua các cái hiệp hội như vậy thì các cái anh chị doanh nghiệp người Việt cũng có thể tiếp cận để mà hỏi thêm những các cái thông tin hay là những cái đầu mối của chính các cái anh chị hội viên mà người ta cũng đang làm trong cái lĩnh vực mà các cái doanh nghiệp Việt Nam đang làm cùng chẳng hạn. Thì đó là những cái điểm kết nối tôi cho là rất là tốt. Thường khi mà đưa hàng hóa Việt Nam vào thị trường của Australia
thì theo anh thấy thì các doanh nghiệp Việt Nam thì cần phải chú ý những điều gì? Tôi thấy rằng là có mấy điểm. Cái việc đầu tiên là về cái cách tiếp cận thị trường. Người Việt mình tuy nói rằng là cũng là một cộng đồng đông ở Úc so với các cộng đồng các nước khác, thế nhưng trên tổng số dân số của Úc thì nó cũng chưa phải là lớn. Thế nên là nếu như hàng hóa mà mình tập trung ở cái khu phân phối, ở các cái khu cộng đồng người Việt, thì cái số lượng nó cũng có những cái hạn chế nhất định. Thế còn khi mà tiếp cận ra thị trường nó rộng hơn, lớn hơn, thì câu chuyện nó lại rất là khác. Cái việc mà mình tìm cái đối tác phù hợp, đây là một cái bài toán. Để mà tìm được một đối tác phù hợp là cần phải thời gian để nghiên cứu, rồi để làm việc cùng để hiểu thêm về họ. Cái đấy là cái mà tôi cho rằng là cần phải lưu ý về cái tiếp cận thị trường. Cái thứ hai nữa là về nguồn nhân lực. Cái chi phí ở bên đấy, nhân công ở bên đấy nó cũng khá là đắt đỏ. Nó không chỉ đắt đỏ cho với các cái doanh nghiệp của người Việt mình đâu, mà chính các cái doanh nghiệp địa phương ở đấy, khi mà người ta cân nhắc tuyển dụng người rồi thuê cái thời gian lao động, người ta cũng sẽ phải cân nhắc cái việc đó để làm sao tối ưu cái hiệu quả kinh doanh của họ. Thì cái chi phí nhân sự nó là một cái vấn đề mà anh chị cũng cần phải lưu tâm. Bên cạnh đó thì cái thị trường Úc, cái người dân người ta khá là trung thành. Khi mà người ta dùng một cái sản phẩm nào đó thì người ta sẽ dùng đi dùng lại. Thế thì cái việc mà mình đảm bảo cái chất lượng hàng hóa mình đưa sang, hàng hóa được cái chất lượng nó ổn định. Đấy, càng ổn định càng tốt, thì người ta sẽ có cái xu hướng là người ta trung thành với cái mặt hàng của mình. Bên cạnh đó thì nước Úc cũng là một cái đất nước đa văn hóa. Cộng đồng di cư ở các sắc dân nó đông và nó khác biệt về cái nhu cầu tiêu dùng. Thế chính vì vậy mà khi mình phân phối ở một cái khu vực nào đó thì cũng cần nghiên cứu là cái khu vực đấy, cái cộng đồng dân cư đó người ta đến từ nước nào, và cái nhu cầu, cái yêu cầu về mặt ẩm thực của họ hay là cái tiêu dùng của họ nó sẽ khác biệt với các khu vực khác. Thậm chí là ở chỉ trong thành phố Sydney thôi, nhưng mà các khu vực của cộng đồng người gốc Ấn hay cộng đồng người gốc Hoa hay là cộng đồng người Ý chẳng hạn như vậy, thì cái nhu cầu tiêu dùng họ sẽ có những cái khác biệt. Đấy, cho dù là họ cũng ăn gạo hay là họ cũng ăn mì, nhưng mà cái cách nấu nướng hoặc gia vị nó lại cũng có những cái khác biệt. Thì đây là những cái mà doanh nghiệp cần phải lưu ý để mà có những cái bước tiếp cận thị trường nó tốt hơn, nó hiệu quả hơn. Vâng, cảm ơn anh rất nhiều. Quý thính giả vừa nghe anh Harry Trần, Giám đốc Công ty Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Việt Úc, Phó Chủ tịch kiêm trưởng Ban Đối ngoại và Xúc tiến Thương mại, Hội Doanh nhân người Việt tại Sydney, Australia, trả lời phỏng vấn của phóng viên Đài Tiếng Nói Việt Nam.